I've seen my mother after 5 times in the last 36 years. Trong 36 năm vừa rồi thì tôi gặp được mẹ tôi 5 lần. So, just want to thank you for that. This morning, I would like to talk with you about the glory of God. Sáng hôm nay thì tôi muốn nói chuyện về sự vinh hiển của Chúa. As you know, this month's commandment is the third commandment, which says, "You shall not take the name of the Lord your God in vain." Tháng này là tháng chúng ta học về điều răn thứ ba. Điều răn thứ ba nói rằng ngươi chớ lấy danh Đức Giê-hô-va mà làm chơi. Well, as you know, His name is above all names on earth and in heaven. Chúng ta biết rằng danh của Chúa là trên hết mọi danh, là trên đất cũng như trên thiên đàng. The name of the Lord is to be only glorified and to be blessed. Danh của Chúa phải được sáng danh và phải được chúc phước. Because His name is holy and He is the creator of the universe and He is our creator. Vì danh của Ngài là một danh thánh và Ngài là đấng tạo dựng nên vũ trụ. So combining with that, this morning we would like to see 3 things: the glory of God, the glory of Jesus, and our future glory. Cho nên tổng hợp lại sáng nay chúng ta sẽ coi đến 3 vấn đề. Trước hết là sự vinh hiển của Đức Chúa Trời, thứ hai là sự vinh hiển của Chúa Giêsu Christ và điều thứ ba là sự vinh hiển của chúng ta trong tương lai. When we talk about God's glory, we are talking about the triune God in general. Và khi chúng ta nói đến sự vinh hiển của Chúa, chúng ta nói chung là cái sự vinh hiển của ba ngôi. In other words, the glory of the glory of the Trinity. Có nghĩa là sự vinh hiển của ba ngôi Đức Chúa Trời. Acts chapter 7 verse 2, it says, "The God of glory appeared to our father Abraham." Trong cuốn sách Các Sứ Đồ đoạn 7 câu 2 nói rằng Đức Chúa Trời vinh hiển đã hiện ra cùng tổ phụ chúng ta là Abraham. And then also in 1 Corinthians chapter 2 verse 8 and James chapter 2 verse 1, it says, "The Lord of glory, our Lord Jesus Christ, the Lord of glory." Cũng như trong câu thứ nhất đoạn 2 câu 8 nói rằng trong những người cai quản đời này chẳng ai từng biết những sự đó. Sau đây như 1 Corinthians chapter 2 verse 8. Câu thứ nhất đoạn 2 câu 8 nói rằng trong những người cai quản đời này chẳng ai từng biết sự đó, bởi chưng nếu đã biết thì họ sẽ nắm tin Chúa vinh hiển trên cây thập tự đâu. And then in 1 Peter chapter 4 verse 14, it says, "If you are insulted for the name of Christ, you are blessed, because the Spirit of glory and God rests upon you." 1 Peter 4:14. Peter thứ nhất đoạn 4 câu 14 nói rằng ví bằng anh em vì cớ đấng Christ chịu sỉ nhục thì anh em có phước vì sự vinh hiển và thánh linh của Đức Chúa Trời động trên anh em. So what we see here is the three, the Trinity. The first of all, it says the Father of glory, Jesus Christ, the Lord of glory, and then the Spirit of glory. So the Trinity are together glory. Cho nên chúng ta thấy ba điều: Đức Chúa Trời có sự vinh hiển của Chúa Giêsu Christ và sự vinh hiển của Đức Thánh Linh. Ba ngôi Đức Chúa Trời có sự vinh hiển. But when we talk about glory, what is glory? Và khi chúng ta nói đến sự vinh hiển thì sự vinh hiển là gì? When we talk about God's glory, I don't think it's a single word to explain. Và khi chúng ta nói Đức Chúa Trời là vinh hiển thì không có một cái chữ nào, không có chỉ một chữ nào để có thể giải nghĩa điều này. When we talk about God's glory, it's a combination of many things. Khi chúng ta nói rằng Đức Chúa Trời vinh hiển thì đó là một sự tổng hợp của nhiều điều. So that God's glory can be manifested in different ways. Cái sự vinh hiển của Chúa được bày tỏ ra bằng nhiều cách khác nhau. Still, when we talk about God's glory, we are talking about His character and His attributions. Khi chúng ta nói đến Chúa, sự vinh hiển của Chúa, chúng ta nói đến đặc tính talk- của Chúa. So when we talk about God's glory, we are talking about His holiness and His faithfulness and His love. Khi chúng ta nói sự vinh hiển của Chúa, chúng ta nói đến cái sự vinh hiển của Ngài, cái tình yêu của Ngài và sự thành tín của Ngài. And we are talking also about His attribution is His omnipotence, He is
omniscience and omnipresent. Và chúng ta nói đến một đấng Đức Chúa Trời toàn năng, một Đức Chúa Trời tể trị và Đức Chúa Trời vô sự bắt tải, có nghĩa là Ngài có mặt ở mọi nơi. We're talking about His light, His truth, His good, and His wise. Chúng ta nói đến ánh sáng của Ngài, chúng ta nói đến lẽ thật của Ngài, chúng ta nói đến sự nhân từ của Ngài. He's just, He's merciful, and He's forgiving, and He's righteous. Và Ngài là một Đức Chúa Trời công bình, là một Đức Chúa Trời nhân từ, là một Đức Chúa Trời tha thứ. So when we talk about God's glory, it's all combination of all His characters and attributions. Cho nên khi chúng ta nói đến sự vinh hiển Đức Chúa Trời, chúng ta nói đến là một sự phối hợp của nhiều điều về đặc tính của Đức Chúa Trời. In Exodus chapter 15, verse 11, it says, "Who is like you, O Lord, among the gods? Who is like you, majesty in holiness, awesome in glorious deeds, doing wonders?" Trong Suốt Ký Thư Ký đoạn 15 câu 11 nói rằng: Hỡi Đức Giê-hô-va, trong vòng các thần có ai giống như Ngài? Trong sự thánh khiết, ai được vinh hiển như Ngài? Đáng sợ, đáng khen hay là các phép lạ? And then in Isaiah chapter 6, verse 3, it says, "Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory." Cũng như trong Ê-sai đoạn 6 câu 3 nói rằng: Thánh thay, thánh thay, thánh thay là Đức Chúa Trời vạn quân, khắp đất đầy dẫy sự vinh hiển Ngài. Psalm 111 verse 9 it says, "Holy and awesome is His name." Trong Thi Thiên 111 câu 9 nói rằng: Yeah, so what we see here is God's glory is manifested in different ways. So can we see God's glory? Ngài là cứu chuộc dân Ngài, truyền lập dấu đức tin ra đời, danh Ngài là thánh đáng sợ. Chúng ta thấy sự vinh hiển của Chúa bày tỏ ra qua nhiều điều. I believe, first of all, we can see God's glory by looking to the creation. Điều đầu tiên tôi nghĩ rằng sự vinh hiển của Chúa được bày tỏ ra khi chúng ta nhìn đến cái tạo vật vũ trụ của Ngài. In Psalms 19 verse 1 it says, "The heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims His handiwork." Trong Thi Thiên đoạn 19 câu 1 nói rằng các tầng trời rao truyền sự vinh hiển của Đức Chúa Trời, bầu trời giải tỏ công việc tay Ngài làm. So when we see the creation and heavens and our earth, the mountains, the sun, the stars, all these, when we see them, we can see that how glorious our God is. Và khi chúng ta nhìn những cái vật thọ tạo của Ngài, chúng ta nhìn trời, chúng ta nhìn đất, chúng ta nhìn núi, nhìn sông, nhìn biển, nhìn mặt trời, mặt trăng, chúng ta thấy sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. But at the same time, we can see God's glory in Jesus Christ. Nhưng cũng cùng lúc đó chúng ta thấy sự vinh hiển của Chúa qua Chúa Giêsu Christ. In John chapter 1 verse 14, it reads like this: "And the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen His glory, glory as the only Son from the Father, full of grace and truth." Gian nhất ở Gian đoạn 1 câu 14 nói rằng: Ngôi lời đã trở nên xác thịt ở giữa chúng ta, đầy ơn và lẽ thật, chúng ta đã ngắm xem sự vinh hiển của Ngài, thật nhiều vinh hiển của con một đến từ Cha. As we read the verses, we can look at now the glory of Jesus. Qua những câu đó chúng ta có thể nhìn đến cái sự vinh hiển của Chúa Giêsu Christ. In chapter 12, John chapter 12 verse starts from verse 23, and Jesus answers them, "The hour has come for the Son of Man to be glorified." Trong Giăng đoạn 12 câu 23 nói rằng Chúa Giêsu đáp rằng giờ đã đến khi con người sẽ được vinh hiển. Jesus is now talking, before the crucifixion, maybe about 3, 4, 5 days before the crucifixion. So somebody wants to talk with him, and Jesus was answering them, "The hour has come that the Son of Man is going to be glorified."
3-4 ngày trước khi Chúa bị đóng đinh, người ta nói chuyện với Chúa, và Chúa Giêsu nói rằng giờ đã đến, giờ đã đến và con của Đức Chúa Trời sẽ được sự vinh hiển. He's saying that the hour has come. What does it mean? It means that he's talking about the hour of the cross, the time of the cross. Khi Chúa Giêsu nói giờ đã đến có nghĩa là gì? Giờ đã đến có nghĩa là Chúa nói giờ cái thời điểm của sự thập tự giá đã đến. When he talks about the hour has come, he's talking about his crucifixion. Khi Chúa nói giờ đã đến, Chúa nói đến sự đóng đinh của Chúa trên thập tự giá. He's talking about his death and his burial. Và Ngài nói về sự chết và sự chôn của Ngài. He's talking that in the third day he will be resurrected from the dead. Và Ngài nói rằng ngày thứ ba Ngài sẽ được từ kẻ chết sống lại. And he's talking also that he is going to be lifted up to heaven. Và Ngài cũng nói đến là Ngài sẽ được cất lên trên trời. And he's talking also that he's going to sit in the right hand of the Father. Và Ngài cũng nói rằng Ngài sẽ được ngồi bên hữu ngôi của Đức Chúa Cha. So what Jesus is saying is, truly, I say to you, the hour has come that the Son of Man is going to be glorified. Và Chúa Giêsu nói rằng quả thật ta nói cùng các ngươi giờ đã đến, con người sẽ được sự vinh hiển. In other words, he's talking that my death is going to bring my glorification. Có nghĩa là ngày Chúa sẽ đem sự vinh hiển đến. It means his death is bringing his glorification. Có nghĩa là sự chết của Ngài sẽ đem đến sự vinh hiển. Actually, he's giving an example. He said about the grain of wheat. He said, if it falls into the earth and dies, it bears much fruit. Có nghĩa là Ngài đem đưa ra một ví dụ. Ngài nói là cái hột giống lúa mì, nếu khi nó rớt xuống đất, nó phải chết đi để nó sinh ra nhiều trái. I want you to imagine if you have one grain of wheat and if you put it in your bookshelf in your home. Nếu chúng ta có một cái hột lúa mì mà chúng ta đem bỏ lên trên cái tủ sách của mình. You put it there and you leave it for a year. Một năm sau, what will happen to it? Có điều gì xảy ra hay không? It will be the same. It will remain the same. Nothing will happen to it. Một năm sau thì cái hột lúa mì đó cũng giống như vậy, không It có gì won't xảy ra. bear any fruit. Nó cũng không có sinh ra trái. It won't die. Cũng không chết. But if we throw that grain of wheat into the dirt, into the earth, what happens? Nhưng nếu chúng ta đem cái hột lúa mì đó chúng ta bỏ vào trong đất thì điều gì sẽ xảy ra? It will die. Cái hột đó sẽ chết. And then it starts to bring fruit. Và nó bắt đầu đem đến kết quả. So what he wants to say here is, if you love your life, you will lose